tổ chức và phương pháp bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi. Đất nước ta nhiều sông ngòi, dòng chảy mạnh, địa hình bị chia cắt, mưa bão thất thường. Văn hóa người Việt gắn bó với nước, với sông biển từ rất lâu đời. Do đó, bơi lội đã phát triển và có vị trí quan trọng trong đời sống xã hội. Trong lịch sử dựng nước và giữ nước, ông cha ta đã ứng dụng bơi lặn trong chiến đấu, lập nên những chiến công lừng lẫy trên sông nước, góp phần giải phóng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc. Kế thừa và phát huy những truyền thống đó, ngày nay, việc tổ chức tốt công tác huấn luyện bơi không chỉ đã giúp quân đội thực hiện tốt nhiệm vụ huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, mà trong lĩnh vực tham gia ứng phó, phòng chống, khắc phục hậu quả thiên tai sự cố, việc ứng dụng bơi lội trong các hoạt động tích cực của quân đội đã góp phần quan trọng giảm thiểu các thiệt hại về tính mạng, tài sản của nhà nước và nhân dân, tạo điều kiện cho phát triển kinh tế, bảo đảm quốc phòng an ninh của đất nước, được Đảng, Nhà nước và các cấp ủy, chính quyền, nhân dân các địa phương đánh giá cao. Xuất phát từ vị trí, vai trò quan trọng đó mà huấn luyện bơi đã được xác định là một trong những nội dung huấn luyện thể lực cơ bản trong quân đội. Cơ bản các đơn vị đã quán triệt và thực hiện nghiêm nội dung, chương trình theo quy định. Tuy nhiên, việc bảo đảm an toàn trong huấn luyện vẫn còn những hạn chế, vẫn có đơn vị để xảy ra mất an toàn, gây thiệt hại về người và ảnh hưởng đến chất lượng huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu của quân đội. Nguyên nhân chủ yếu do tổ chức huấn luyện thiếu chặt chẽ, công tác bảo đảm an toàn chưa đáp ứng được yêu cầu. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ trưởng Bộ Tổng tham mưu trên cơ sở tài liệu bơi và bơi ứng dụng trong quân đội và thực tiễn huấn luyện bơi của các đơn vị trong toàn quân, Cục Quân huấn xây dựng phim, tổ chức và phương pháp bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi. Nội dung phim đề cập đến những vấn đề chính trong tổ chức, phương pháp, các biện pháp bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi nhằm thông qua hình ảnh trực quan sinh động, giúp người xem nắm chắc nội dung, vận dụng thống nhất trong tổ chức thực hiện nhiệm vụ ở đơn vị, góp phần nâng cao chất lượng huấn luyện, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Nội dung phim bao gồm các phần sau. Phần thứ nhất, giới thiệu các loại thao trường huấn luyện bơi hiện nay. Phần thứ hai, khái quát tổ chức, phương pháp một buổi huấn luyện bơi. Phần thứ ba, chuẩn bị phương tiện, lực lượng bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi. Phần thứ tư, bố trí lực lượng, phương tiện bảo đảm an toàn và xử trí tình huống mất an toàn trong huấn luyện bơi. Thao trường huấn luyện bơi. Như chúng ta đã biết, quân đội ta hiện nay tổ chức huấn luyện, tập luyện bơi trên 3 loại thao trường cơ bản là bể bơi cơ bản, hồ huấn luyện bơi và thao trường tự nhiên. Bể bơi cơ bản là thao trường huấn luyện bơi được xây dựng cơ bản, có thành, đáy bằng bê tông cốt thép, có nguồn nước sạch, ổn định, chủ yếu là nước máy, có hệ thống dây phao phân làn bơi, cầu thang lên xuống, bục xuất phát, lan can phục vụ tập bài tập tại chỗ, khu vực xung quanh có đủ không gian để khởi động và tập bổ trợ trên cạn. Hiện nay trong toàn quân có khoảng 260 bể, kích thước chiều rộng từ 15 đến 25 m, chiều dài từ 25 đến 50 m. Mực nước khi huấn luyện cơ bản từ 1,3 đến 1,6 m. Khi huấn luyện nâng cao hoặc tổ chức thi đấu có thể điều chỉnh mực nước cao hơn. Đa số các đơn vị trong toàn quân hiện đang huấn luyện bơi cơ bản trên thao trường này. Hồ huấn luyện bơi là thao trường huấn luyện bơi được cải tạo trên cơ sở các ao hồ có sẵn, được xây kè bờ, có thể đổ nền, làm bậc lên xuống. Phạm vi thao trường được xác định trên cơ sở diện tích mặt hồ, mực nước dưới 1,6 m, quân số, nội dung huấn luyện, lực lượng, phương tiện bảo đảm an toàn để căng dây giới hạn và dây để cơ động bè mảng. Hồ huấn luyện bơi cơ bản sử dụng nguồn nước có sẵn trong tự nhiên và có thể điều chỉnh được mực nước. Toàn quân hiện có khoảng 130 hồ, chủ yếu ở các đơn vị vùng sâu vùng xa hoặc nơi không có mặt bằng xây dựng bể. Thao trường huấn luyện bơi tự nhiên là thao trường được lựa chọn từ các khu vực phù hợp với nhiệm vụ huấn luyện trên các hồ lớn, sông, biển như có bãi rộng để tập hợp đơn vị, khởi động và tập các bài tập bổ trợ. Đáy bến có dốc thoai thoải từ nông đến sâu, không nhiều bùn lầy, rong rêu, cọc ngầm và các vật sắc nhọn. Nước sạch, không chảy xiết. Phạm vi thao trường được đóng cọc căng dây giới hạn
và phân chia khu vực tập cho từng đối tượng. Mực nước phụ thuộc chủ yếu vào thiên nhiên, không điều chỉnh được. Hiện nay, toàn quân sử dụng khoảng 50 khu vực, chủ yếu dùng cho huấn luyện bơi vũ trang và vượt sông, các đơn vị hải quân, cảnh sát biển, biên phòng. Tổ chức và phương pháp một buổi huấn luyện bơi. Theo quy định, một buổi huấn luyện bơi gồm các phần chính: khởi động, tổ chức luyện tập, kiểm tra kết quả luyện tập, thả lỏng hồi tĩnh. Khởi động nhằm giúp cơ thể thích ứng với trạng thái vận động, sẵn sàng tập các động tác mạnh hơn. Khởi động bao gồm khởi động chung và khởi động chuyên môn. Khởi động chung gồm các động tác khởi động cơ bản như khởi động các khớp, chạy tại chỗ, các động tác thể dục phát triển chung. Khởi động chuyên môn sử dụng các bài tập gần giống với nội dung chính của bài tập. Nếu tập luyện bơi ếch nên tập các động tác, bài tập bổ trợ giống như động tác bơi ếch. Nếu tập luyện bơi ứng dụng nên tập các động tác của cả bơi ếch và bơi trườn sấp. Sau khi khởi động, tiến hành luyện tập. Luyện tập có luyện tập bổ trợ trên cạn và luyện tập dưới nước. Khi luyện tập trên cạn, sử dụng các bài tập bổ trợ, hoàn thiện kỹ thuật và tăng cường thể lực chuyên môn. Khi luyện tập dưới nước, phải căn cứ vào trình độ bơi của bộ đội để phân nhóm, bố trí vị trí, nội dung tập luyện, bài tập cho phù hợp. Nhóm bơi yếu tập trung vào tập luyện kỹ thuật động tác cơ bản và tập luyện ở gần bờ. Nhóm bơi khá, tốt, luyện tập hoàn thiện kỹ thuật, tăng dần cự ly và luyện tập xa bờ. Sau khi tổ chức luyện tập, tiến hành kiểm tra kết quả luyện tập. Kiểm tra 2 đến 3 người thực hiện một hoặc một số nội dung, phân tích, đánh giá kết quả thực hiện, rút kinh nghiệm với toàn đơn vị. Sau khi kiểm tra kết quả luyện tập, rút kinh nghiệm với toàn đơn vị, trước khi kết thúc buổi học, tổ chức thả lỏng, hồi tĩnh nhằm thả lỏng cơ thể, đưa người tập về trạng thái vận động thấp hơn và dần chuyển về trạng thái bình thường. Chuẩn bị phương tiện, lực lượng, bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi. Chuẩn bị phương tiện bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi. Ngoài thiết bị thao trường chuẩn bị trước như dây phao, bến, bậc lên xuống, trước khi vào huấn luyện phải chuẩn bị một số phương tiện bảo đảm an toàn như sào, phao, bè, thuyền. Các loại phương tiện cứu đuối. Thứ nhất, sào. Các ông chí quan sát, sào thường được làm bằng tre, nứa hoặc ống nhựa, có chiều dài tối thiểu khoảng 5 m. Đường kính sào khoảng từ 3 đến 5 cm. Đầu sào có buộc dây để thuận tiện trong quá trình cứu đuối. Đầu sào không được sắc nhọn. Thứ hai là phao. Các ông chí quan sát, phao thường được thiết kế sẵn, chất liệu làm bằng nhựa, có đường kính thân phao khoảng 10 cm, đường kính phao khoảng 50 cm. Trên phao có các lỗ để tiến hành luồn dây thuận tiện trong quá trình cơ động, để đảm bảo được tính năng tác dụng để cứu đuối. Trên thân phao thường đi kèm một cuộn dây có chiều dài tối thiểu khoảng 15 m. Tôi giới thiệu các ông chí bè mảng cứu đuối. Các ông chí quan sát, bè mảng cứu đuối thường được làm bằng tre, nứa, ống nhựa hoặc thân cây chuối ghép lại với nhau, có kích thước phụ thuộc vào nhiệm vụ cứu đuối. Thông thường trong huấn luyện bơi, bè mảng cứu đuối có kích thước chiều dài khoảng 3 m, rộng 1,5 m, chiều dày 25 cm, đảm bảo chở được từ 3 đến 4 người. Bè mảng có thể được làm từ nhiều chất liệu khác nhau, song hiệu quả hơn cả là dùng ống nước bằng nhựa có bịt 2 đầu. Đây là loại vật liệu dễ tìm kiếm ngoài thị trường, có cấu trúc đều nhau, trọng lượng nhẹ, độ nổi tốt, có độ bền cao, dễ vận chuyển. Chuẩn bị lực lượng bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi. Tôi phổ biến ý định huấn luyện của lực lượng cứu hộ như sau. Trước khi huấn luyện, cùng với chuẩn bị vật chất, phương tiện, phải tiến hành chuẩn bị về lực lượng. Lực lượng cứu hộ được lựa chọn từ những đồng chí bơi tốt và được huấn luyện phương pháp cứu đuối. Có thể tổ chức huấn luyện riêng cho lực lượng cứu hộ trong đại đội hoặc của từng trung đội, nhưng phải bảo đảm sử dụng thuần thục các phương tiện cứu đuối và biết phối hợp xử trí các tình huống đuối nước xảy ra. Trong các buổi tập luyện, lực lượng này được bố trí tập luyện vào cuối buổi sau khi đã hoàn thành nhiệm vụ trực cứu hộ cho đơn vị.
kết hợp với thu dọn vật chất, thiết bị thao trường. Cách sử dụng các loại phương tiện cứu đuối như sau. Thứ nhất là sào. Trường hợp vận dụng là khi người bơi có hiện tượng đuối sức trong phạm vi của sào cách khoảng từ 3 đến 5 mét. Lúc này, người cứu đuối hai tay cầm sào, tay thuận cầm ở cán sào, tay không thuận cầm ở thân sào. Sào dựng dọc theo thân người, di chuyển theo người bơi. Khi người bơi có hiện tượng đuối nước, nhanh chóng bước dài một chân về vị trí người bị đuối. Hai tay đưa sào cứu đuối cho người bị đuối. Khi người bị đuối bám vào sào, nhanh chóng kéo người bị đuối vào bờ. Thôi tập. Tiếp theo, cách sử dụng phao để cứu đuối. Trường hợp vận dụng là khi người bơi có hiện tượng bị đuối nước trong phạm vi 5 đến 7 mét ngoài tầm với của sào, hoặc người bị đuối nước có hiện tượng kiệt sức, lúc chìm, lúc nổi hoặc chìm hẳn. Động tác của người cứu đuối như sau. Lúc này, tay không thuận luồn vòng tròn nhựa vào trong tay, hộ khẩu tay mở cầm phía phần dây, tay thuận cầm phao ở phía dưới của dây buộc. Khi quan sát thấy người bị đuối có hiện tượng đuối sức, nhanh chóng bước dài một chân về vị trí người bị đuối. Tay trái hộ khẩu tay mở hướng dây về vị trí người bị đuối. Tay phải tạo đà từ phía sau ném phao về vị trí người bị đuối. Sau đây các đồng chí quan sát động tác. Sau đó khi người bị đuối bám vào phao, nhanh chóng kéo người bị đuối vào bờ. Thôi tập. Sau đây các đồng chí quan sát tôi thực hiện động tác. Chuẩn bị. Bắt đầu tập. Thôi tập. Trường hợp người bị đuối không có khả năng tự bám vào phao, lúc này đồng chí cứu đuối buộc dây vào bụng, sau đó cầm phao nhảy xuống nước để tiến hành cứu đuối. Bắt đầu tập. Chuẩn bị. Thôi tập. Vừa rồi quan sát thấy các đồng chí thực hiện động tác như vậy là hai đồng chí thực hiện đúng, hai đồng chí thực hiện là chưa tốt. Tôi hướng dẫn lại về kỹ thuật quăng phao như sau. Khi phát hiện thấy người bị đuối nước, nhanh chóng một chân bước dài về hướng tiến vị trí người bị đuối. Hộ khẩu tay mở, tay còn lại tạo đà lấy phao từ về phía sau, sau đó ném phao về vị trí người bị đuối. Các đồng chí chú ý động tác ném phao. Lúc này là một chân các đồng chí phải trùng. Sau đây các đồng chí quan sát động tác quăng phao về vị trí người bị đuối. Bắt đầu tập. Sau khi người bị đuối bám vào phao, nhanh chóng đưa người bị đuối vào bờ. Cách sử dụng bè cứu hộ như sau. Trường hợp vận dụng khi khu vực tập luyện có đường bơi cách bờ từ 10 mét trở lên, hoặc khi phía ngoài có mặt nước rộng, lúc này ta phải sử dụng bè để cứu hộ, bơi theo người tập, sẵn sàng xử trí các tình huống. Cách sử dụng bè như sau. Các đồng chí quan sát. Lúc này lực lượng trên bè được bố trí hai đồng chí được trang bị sào, phao và áo phao, có nhiệm vụ cơ động theo người tập, sẵn sàng xử trí các tình huống. Cách cơ động bè gồm hai cách. Cách thứ nhất, sử dụng dây căng sẵn để di chuyển bè. Lúc này một đồng chí tiến hành cầm dây, hạ thấp trọng tâm, hai tay nắm dây. Sau đây các đồng chí quan sát đội mẫu thực hiện. Chuẩn bị. Bắt đầu tập.
Thôi tập. Cách di chuyển thứ hai. Trong trường hợp khẩn cấp cần đưa người bị đuối nước vào bờ, lúc này sử dụng sào để tiến hành đẩy bè vào bờ. Lúc này hai đồng chí tiến hành cầm sào di chuyển bè. Một đồng chí phía trước cầm sào để điều chỉnh bè thẳng vào hướng tiến. Đồng chí phía sau cầm sào đẩy bè để bè tiến về phía trước. Sau đây các đồng chí quan sát đội mẫu thực hiện. Chuẩn bị. Bố trí lực lượng phương tiện bảo đảm an toàn và xử trí tình huống trong huấn luyện bơi. Huấn luyện ngoài thao trường tự nhiên. Thao trường tự nhiên được lựa chọn từ các sông hồ lớn, bãi biển. Vì vậy phụ thuộc nhiều vào địa hình, đáy bến nhiều bùn, độ dốc cao, có thể có nước chảy, sóng to, vị trí tập luyện xa bờ. Do đó, đơn vị nghiên cứu bố trí lực lượng phương tiện cho phù hợp. Vị trí cụ thể như sau. Trung đội trưởng chỉ huy chung, vị trí cơ động trên bờ dọc theo đường bơi để quán xuyến toàn bộ khu vực huấn luyện. Tiểu đội trưởng tiểu đội 1 chỉ huy toàn bộ lực lượng cứu hộ, vị trí chính giữa thao trường, cách đường bơi gần bờ 5 m về phía bờ. Tiểu đội trưởng tiểu đội 2 chỉ huy và điều hành khu vực xuất phát, uốn nắn, chỉnh sửa kỹ thuật cho bộ đội, vị trí gần khu vực xuất phát, phía gần bờ. Tiểu đội trưởng tiểu đội 3 uốn nắn, chỉnh sửa kỹ thuật, chỉ huy bộ đội khi kết thúc từng đợt luyện tập, sẵn sàng hỗ trợ xử trí các tình huống, vị trí ở khu vực cuối đường bơi phía gần bờ. Quân y có đầy đủ dụng cụ và thuốc men cần thiết, thuần thục phương pháp sơ cấp cứu đối với các trường hợp đuối nước, ứng trực thường xuyên tại thao trường, được phân công ở vị trí dễ quan sát, hỗ trợ trung đội giám sát chặt chẽ hành động của bộ đội, kịp thời phát hiện và xử trí các tình huống mất an toàn. Lực lượng cứu đuối được chia làm 4 tổ, mỗi tổ 2 người. 2 tổ ở phía trong gần bờ đảm nhiệm cứu đuối khu vực luyện tập gần bờ. 2 tổ trên 2 bè kéo bè cơ động cứu đuối khu vực tập luyện xa bờ. Khi cần thiết có thể hỗ trợ nhau, cụ thể. Tổ số 1 mang theo phao, sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía xuất phát đường bơi phía trong bờ, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí cơ động trong phạm vi khu vực được phân công cách người bơi 3 đến 5 m. Tổ số 2 mang theo phao, sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía đích đường bơi phía trong bờ, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí cơ động trong phạm vi khu vực được phân công cách người bơi 3 đến 5 m. Tổ số 3 mang theo phao, sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía xuất phát đường bơi phía ngoài, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí trên bè số 1, cơ động trong phạm vi khu vực được phân công cách người bơi 3 đến 5 m. Tổ số 4 mang theo phao, sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía đích đường bơi phía ngoài, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí trên bè số 2, cơ động trong phạm vi khu vực được phân công cách người bơi 3 đến 5 m. Bắt đầu tập. Quá trình điều hành luyện tập, chỉ huy các bộ phận và trung đội trưởng phải tăng cường quan sát khi có tình huống mất an toàn, phải xử lý kịp thời và hiệu quả. Khi người tập cảm thấy đuối sức, không tự tin bơi tiếp, nên vùng vẫy kêu cứu cách người cứu đuối 3 đến 5 m trong tầm với của sào, thì sử dụng sào để kéo vào rồi đưa lên bờ. Tổ cô báo cáo đã xử lý trong tình huống. Hết. Đồng chí về vị trí. Go. Các bộ phận tiếp tục luyện tập. Nếu người đuối nước gần bè thì lệnh cho tổ trên bè cứu đuối đưa lên bè. Tổ số 3 cứu đuối. Tiểu trưởng chỉ huy báo cáo. Quân y trực cứu hộ.
cứu nhưng đã quá đuối sức và có nguy cơ bị chìm hoặc đã bị chìm. Người cứu đuối buộc phao vào người, có thể cởi áo phao để thuận tiện cơ động, bảo đảm an toàn nếu xác định người đuối nước đã chìm, phải mò tìm. Nhanh chóng nhảy từ trên bè xuống hoặc bơi ra từ phía gần bờ, tiếp cận, hỗ trợ người đuối nước bám vào phao để người trên bè hoặc người đứng ở phía gần bờ kéo vào và hỗ trợ đưa lên bờ hoặc bè. Trường hợp khi tiếp cận vị trí nhưng người đuối nước đã chìm thì nhanh chóng cởi áo phao, lặn xuống mò tìm. Khi tìm thấy, nhanh chóng xác định phương hướng và tiếp cận từ bên sườn phía sau. Dùng tay thuận luồn qua nách, đỡ cằm, đưa người đuối nước lên khỏi mặt nước, bám vào phao, dùng hai tay khóa người đuối nước vào phao để người trên bờ hoặc trên bè kéo lên bờ hoặc lên bè rồi đưa vào bờ. Quân y nhanh chóng kiểm tra tình trạng sức khỏe. Nếu đã ngạt nước cần sơ cứu thì nhanh chóng hô hấp nhân tạo bằng phương pháp hà hơi thổi ngạt, kết hợp xoa bóp tim ngoài lồng ngực. Tổ cơ báo cáo đã xử lý trong tình huống. Hết. Đồng chí về vị trí. Được. Các bộ phận tiếp tục luyện tập. Huấn luyện trong hồ huấn luyện bơi. So với thao trường tự nhiên, hồ huấn luyện bơi có phạm vi hẹp, nước tĩnh và dễ quan sát hơn. Các khu vực tập luyện cơ bản sát bờ, thuận tiện cho lực lượng cứu hộ cơ động hỗ trợ nhau và tiếp cận người cứu đuối. Song, để đảm bảo an toàn tuyệt đối, cấp trung đội và tương đương khi huấn luyện thường sử dụng 8 đồng chí và 2 bè làm nhiệm vụ cứu hộ, vị trí cụ thể như sau. Trung đội trưởng chỉ huy chung, vị trí cơ động trên bờ dọc theo đường bơi để quán xuyến toàn bộ khu vực huấn luyện. Tiểu đội trưởng tiểu đội 1, chỉ huy toàn bộ lực lượng cứu hộ, vị trí trên bờ, chính giữa thao trường. Tiểu đội trưởng tiểu đội 2, chỉ huy và điều hành nhóm bơi yếu, uốn nắn, chỉnh sửa kỹ thuật cho bộ đội, vị trí gần khu vực xuất phát phía gần bờ. Tiểu đội trưởng tiểu đội 3, chỉ huy và điều hành nhóm bơi khá, uốn nắn, chỉnh sửa kỹ thuật cho bộ đội, vị trí ở khu vực xuất phát phía xa bờ. Quân y được phân công ở vị trí dễ quan sát, hỗ trợ trung đội giám sát chặt chẽ hành động của bộ đội, kịp thời phát hiện và xử trí các tình huống mất an toàn. Lực lượng cứu đuối được chia làm 4 tổ, mỗi tổ 2 người, 2 tổ ở trên bờ đảm nhiệm cứu đuối khu vực luyện tập gần bờ, 2 tổ trên 2 bè kéo bè cơ động cứu đuối khu vực tập luyện xa bờ, khi cần thiết có thể hỗ trợ nhau cụ thể. Tổ số 1 mang theo phao sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía xuất phát đường bơi phía trong bờ, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí cơ động trên bờ trong phạm vi được phân công. Tổ số 2 mang theo phao sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía đích đường bơi phía trong bờ, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí cơ động trong phạm vi khu vực được phân công. Tổ số 3 mang theo phao sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía xuất phát đường bơi phía ngoài, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí trên bè số 1, cơ động trong phạm vi khu vực được phân công. Tổ số 4 mang theo phao sào, có nhiệm vụ trực cứu hộ 1/2 phía đích đường bơi phía ngoài, sẵn sàng hỗ trợ các tổ khác khi có lệnh. Vị trí trên bè số 2, cơ động trong phạm vi khu vực được phân công. Bắt đầu tập. Khi có tình huống xảy ra, cách xử trí tương tự như khi huấn luyện tại thao trường tự nhiên. Chỉ lưu ý trong trường hợp khi đã đưa người đuối nước lên bè mà người đuối nước vẫn còn tỉnh táo, khỏe mạnh thì điều khiển bè về phía đầu hồ gần nhất để đưa người đuối nước lên bờ để không ảnh hưởng đến đường bơi phía trong. Trường hợp sau khi đã đưa người đuối nước lên bè mà người đuối nước bất tỉnh, cần phải cấp cứu khẩn trương thì điều khiển bè về bờ theo đường gần nhất để kịp thời cấp cứu. Huấn luyện trong bể bơi. Bể bơi là thao trường huấn luyện cơ bản, được thiết kế và xây dựng phù hợp với nhiệm vụ huấn luyện, do đó rất thuận lợi cho công tác bảo đảm an toàn. Khi tổ chức huấn luyện tại bể bơi, đối với cấp trung đội và tương đương, sử dụng 4 đến 6 đồng chí bơi tốt, đã được huấn luyện phương pháp cứu đuối, chia làm 2 tổ, mỗi tổ 2 đến 3 người, cơ động trên bờ. Mỗi tổ dùng sào, phao cứu đuối là chủ yếu, trực bảo đảm an toàn cho 1/2 số đường bơi được tổ chức. Khi cần thiết có thể nhảy xuống nước, hỗ trợ trực tiếp để đưa người đuối nước lên bờ, cụ thể như sau. Trung đội trưởng chỉ huy chung,
vị trí cơ động trên một thành bể bơi dọc theo đường bơi để quán xuyến toàn bộ bể bơi. Tiểu đội trưởng tiểu đội 1 chỉ huy toàn bộ lực lượng cứu hộ vị trí chính giữa trên thành bể bơi phía đối diện trung đội trưởng. Tiểu đội trưởng tiểu đội 2 chỉ huy và điều hành nhóm bơi yếu, uốn nắn, chỉnh sửa kỹ thuật cho bộ đội, vị trí gần khu vực xuất phát nhóm bơi yếu. Tiểu đội trưởng tiểu đội 3 chỉ huy và điều hành nhóm bơi khá, uốn nắn, chỉnh sửa kỹ thuật cho bộ đội, vị trí ở khu vực xuất phát nhóm bơi khá. Quân y được phân công ở vị trí dễ quan sát, hỗ trợ trung đội giám sát chặt chẽ hành động của bộ đội, kịp thời phát hiện và xử trí các tình huống mất an toàn. Lực lượng cứu đuối được chia làm 2 tổ, mỗi tổ 2 đến 3 người, cơ động trên thành bể theo người bơi cụ thể. Tổ số 1 mang theo phao, xào, có nhiệm vụ trực cứu hộ đường bơi phía bên phải bể bơi, sẵn sàng hỗ trợ tổ 2 khi có lệnh. Tổ số 2 trực cứu hộ đường bơi phía bên trái bể, sẵn sàng hỗ trợ tổ 1 khi có lệnh. Bắt đầu tập. Khi có tình huống xảy ra, cách xử trí tương tự như khi huấn luyện tại thao trường tự nhiên và hồ huấn luyện bơi chỉ khác. Khi người đuối nước có nguy cơ bị chìm, người cứu đuối nhảy từ trên bờ, tiếp cận người đuối nước rồi đưa lên bờ. Trường hợp người bơi quá đuối sức bị chìm ngay, người cứu đuối nhảy từ trên bờ, tiếp cận người đuối nước, mò vớt đưa người đuối nước lên khỏi mặt nước. Người trên bờ quăng phao ra. Khi cả hai đã bám vào phao, người trên bờ kéo vào bờ, kết hợp với quân y sơ cấp cứu ban đầu. Khi luyện tập bơi với súng và trang bị nhẹ, cách xử trí các tình huống đuối nước tương tự như luyện tập bơi cơ bản. Chỉ lưu ý, khi đã đưa được người đuối nước vào bờ hoặc vào bè, nhanh chóng tháo súng khỏi người, cởi bỏ trang bị, nới lỏng quần áo nếu phải thực hiện hô hấp nhân tạo để sơ cứu ban đầu. Huấn luyện bơi tiềm ẩn nhiều yếu tố mất an toàn. Vì vậy, công tác bảo đảm an toàn là nhiệm vụ quan trọng của các đơn vị, chỉ huy các cấp cần phải đầu tư công sức, trí tuệ cho nhiệm vụ này. Trong đó, phải tuyệt đối coi trọng việc quán triệt, hướng dẫn, huấn luyện các quy định bảo đảm an toàn theo tài liệu, quy tắc bảo đảm an toàn trong huấn luyện cấp chiến thuật, chiến dịch, trinh sát đặc nhiệm, cứu hộ, cứu nạn, Bộ đội Biên phòng của Bộ Tổng tham mưu ban hành năm 2010. Công văn số 1145 TMVP ngày 28 tháng 6 năm 2016 của Bộ Tổng tham mưu về đảm bảo an toàn trong huấn luyện, quy định số 2522 QID-TM ngày 24 tháng 11 năm 2017 của Bộ Tổng tham mưu về việc bảo đảm an toàn trong huấn luyện, kiểm tra, diễn tập, các văn bản rút kinh nghiệm của Cục Quân huấn sau các vụ việc mất an toàn trong huấn luyện thời gian qua và các nội dung đã được thống nhất trong bộ phim, làm cho bộ đội hiểu sâu, nắm chắc ý nghĩa, tác dụng của bơi và bơi ứng dụng trong thực hiện nhiệm vụ, đồng thời làm tốt mọi công tác chuẩn bị, tổ chức huấn luyện khoa học, chặt chẽ, phù hợp với từng đối tượng, nội dung và điều kiện huấn luyện. Đặc biệt trong quá trình huấn luyện phải giám sát, kiểm tra chặt chẽ hành động của bộ đội mọi lúc, mọi nơi. Khi cả cán bộ, chiến sĩ đều nắm chắc và thực hiện tốt các quy định bảo đảm an toàn, thì chắc chắn công tác bảo đảm an toàn trong huấn luyện bơi sẽ thu được kết quả tốt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.